Chào các bạn trở lại với video tiếp theo của kênh Fit Củ Chi. Hôm nay mình nhận được con Asus S530U nha các bạn. Hiện trạng của con này là mất nguồn nha các bạn. Nó nguồn không có tác dụng. Và sau khi mình quan sát nha các bạn, thì mình thấy được đây. Cho các bạn quan sát. Đây nha các bạn. Cái chỗ mà dắt DC nè, nó bị gãy rồi nha các bạn. Nó bít đầu này, mình không thể nào cắm sạc vô đây được nha các bạn. Lỗi ngay chỗ này nha các bạn, khả năng là bị chỗ này, cho nên là nó hết pin, mình không có cắm nguồn vô được nha các bạn. Rồi bây giờ bắt đầu mình sẽ tháo máy ra và mình kiểm tra xem như thế nào nha các bạn. Rồi đầu tiên thì mình sẽ tháo dắt pin ra trước nha các bạn. Mình sẽ tháo dắt pin ra trước. Mình cách ly pin trước nha các bạn, cho nó an toàn cái máy của mình. Rồi đây, các bạn quan sát đó, các bạn thấy là cái dắt này nó bị gãy dính trong này luôn nha các bạn. Khả năng là vị trí đây. Giờ coi mình tiến hành mình lấy được hay không đây.
gỡ dính trong này luôn nha các bạn. Rồi. Rất là nè các bạn coi nè. Ôi ơi. Ôi ơi, gãy cái đầu này nha các bạn. Đó. Đó, nguyên nhân nè. Đây nha các bạn. Đó, nguyên nhân mà làm cho cái main này mình không xài được nha các bạn. Đó, cái máy này bị không xài được luôn. Rồi. Rồi, ok. Đây nha các bạn. Đó. Bị gãy cục sạc adapter nha các bạn. Đây là nguyên nhân làm cho cái main mình không có xài được luôn nè. Đó, nó lỗi ngay chỗ cái jack DC nè. Rồi, ngon lành. Rồi mình sẽ ráp lại nha các bạn. Đó, và mình sẽ test xem cái main có hoạt động không nha các bạn. Mình sẽ vệ sinh cái main này. Rồi, máy lên nha các bạn. Ok các bạn. Máy lên hình. Rồi, người ta đã đặt password nha các bạn. Rồi, như vậy là mình đã vừa fix lỗi cái jack nguồn DC nha các bạn. Sau khi mình đã gỡ bỏ được cái này nha các bạn. Đây, cái jack đầu gãy này nha. Đây, cái jack đầu gãy này thì máy đã cắm nguồn bình thường nha các bạn. Đây, máy đã cắm nguồn bình thường. Ok ha. Đây. Rồi, mở lên. Rồi, ok nha các bạn. Rồi, video mình xin kết thúc tại đây. Hẹn gặp lại các bạn vào video tiếp theo. Chào các bạn.